Xin chào anh em yêu drama địa chính trị, thích drama hơn cả K-drama. Hả? Hôm nay, tôi sẽ dắt anh em đi phượt xuyên thời gian, leo lên chiếc tàu lượn siêu tốc mang tên toàn cầu hóa, một cú lượn kinh tế cắm đầu từ thế kỷ 15 đến tận năm 2025, nơi Donald Trump đang cầm vô lăng. Cái gọi là toàn cầu hóa, nghe sang chảnh vậy thôi, chứ thực chất nó là phiên bản kinh tế của việc mấy ông hàng xóm cứ mở cửa, cứ sang nhà nhau mượn đồ. Từ gạo, nước mắm, tới cả nhà máy lắp ráp iPhone, xong rồi thì sao? Quên trả. Nhưng mà lần này, họ không mượn đồ, mà mượn quyền lực và tiền, mượn thị trường, mượn hẳn cả tương lai kinh tế nhân loại. Toàn cầu hóa từng là nữ hoàng sân trường, ai cũng mê. Nhưng đùng một cái, Donald Trump nhảy vào, tung cú đấm thuế quan bôm bóp khiến cả thế giới tá hỏa. Cụ thể, vào một ngày đẹp trời, ngày 3 tháng 4 năm 2025, ông anh tóc vàng Donald Trump đã bẻ lái cú drift toàn cầu hóa bằng một cú bóp bóp thuế quan vào 180 nền kinh tế trên thế giới. Chưa hết, ông còn chơi chiêu hoãn thuế toàn cầu 90 ngày với mức chung 10%. Nhưng riêng hàng Trung Quốc thì bị đập tận 125% vì Trump bảo Trung Quốc chơi không đẹp sau khi phía Trung Quốc đáp trả bằng thuế 84% lên hàng Mỹ. Lúc này, cả thế giới thì ngồi ăn bắp răng theo dõi series chính trị, kinh tế, hành động, kinh dị chưa từng có. Drama đỉnh cao, đúng không? Vậy rốt cuộc, Trump đang muốn đập tan cái sân chơi toàn cầu hóa hay chỉ hách lại luật chơi để Mỹ tiếp tục làm bố thiên hạ hả? Với fan cứng của Make America Great Again, toàn cầu hóa là con dao hai lưỡi và giờ có phải lúc rút dao, chấm dứt màn đốt tiền này không? Trong 20 phút tới, tôi sẽ lật tẩy hết cho anh em, từ thời ông cố nội tôi còn buôn muối, cho đến khi Trump cầm Twitter điều khiển cả thế giới. Đừng chớp mắt, vì drama này không dành cho người yếu tim đâu. À, mà khoan, tôi sẽ không nói xàm nhiều nữa. Nếu bạn thích những cú twist địa chính trị đậm chất Hollywood, thì đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video hấp dẫn và thú vị sắp tới từ kênh Nhất Thế Giới nhé. Sẵn sàng chưa? Giờ thì siết dây an toàn, bật não lên và chuẩn bị tới đoạn cua gắt nhất trong lịch sử kinh tế toàn cầu. Let's go! Toàn cầu hóa và trật tự toàn cầu, mối tình đầy drama. Được rồi anh em, ngồi xuống, thắt dây an toàn, vì tôi sắp kể câu chuyện về toàn cầu hóa, một mối tình đầy drama ngọt ngào có, cay đắng có và plot twist thì nhiều hơn cả phim Hàn đấy nhé. Toàn cầu hóa là gì hả? Nói đơn giản cho dễ nuốt nè, nó là lúc cả thế giới rủ nhau buôn bán, trao đổi, nhưng kiểu anh mạnh thì anh bắt nạt anh yếu, y như mấy trận đánh boss trong game mà boss lúc nào cũng thắng. Hả? Toàn cầu hóa không phải mới toanh đâu, nó có tận 3 mùa drama chính và tôi sẽ dẫn anh em đi từ tập 1 cho tới màn cao trào. Sẵn sàng chưa? Bắt đầu thôi. Làn sóng sơ khai, toàn cầu hóa bằng kiếm và bạc. Ngày xưa trước khi có iPhone, trước khi có hội nghị G7 và thậm chí trước khi nước Mỹ thành đại ca thì thế giới đã từng toàn cầu hóa rồi. Nhưng đừng tưởng là đó là hội nhập văn minh đâu nha. Không, nó bắt đầu bằng combo kiếm, bạc và lòng tham không đáy của mấy ông châu Âu ăn mặc như cosplay quý tộc thời phục hưng đấy. Hồi thế kỷ 16, châu Âu nghèo xơ xác, nhìn sang Trung Quốc, Ấn Độ hay đế chế Ottoman thì ghen tị muốn xịt khói luôn. Người ta giàu, người ta xài đồ xịn, còn châu Âu thì chỉ có mỗi khoai tây với gió lạnh. Thế là mấy anh Tây Ban Nha, Bồ Đào Nha nổi máu liều, không có cửa nhà. Vậy đi cướp nhà người ta. Và thế là Christopher Columbus lên tàu, mơ tìm đường sang Ấn Độ mua gia vị, nhưng lạc mẹ nó sang châu Mỹ. Hả? Nhầm thì nhầm, nhưng mà nhầm không vớ được kho báu, nên coi như thành công ngoài mong đợi ý. Vì châu Mỹ hóa ra là tủ ATM tự động của châu Âu. Đặc sản của làn sóng này là gì hả? Bạc, nhiều đến mức núi Potosi ở Bolivia được gọi là cây ATM khổng lồ không có mã pin của Tây Ban Nha, nơi dân bản địa gọi đây là ngọn núi ăn thịt người vì chết thảm khi đào mỏ. Nói trắng ra, đây là lần đầu tiên nhân loại toàn cầu hóa lòng tham, bạc đào lên như đào khoai, chất lên tàu, được chở sang châu Á, chủ yếu qua Manila, để mua hàng xịn của Trung Quốc, lụa, trà, đồ sứ, đủ cả. Trung Quốc khi đó chơi sang, tuyên bố, tiền giấy à?
không chơi, chỉ nhận bạc. Và thế là Global Supply Chain ra đời. Bạc từ châu Mỹ chở sang Manila, đổi hàng tàu, mang về châu Âu, bán lời, quay lại cướp tiếp. Một vòng tròn kinh tế bóc lột hoàn hảo khiến mấy ông vua châu Âu cười sái quai hàm. Kết quả, lần đầu tiên trong lịch sử, châu Mỹ, châu Âu, châu Á kết nối kinh tế xuyên lục địa. Đồng bạc Tây Ban Nha trở thành tiền tệ toàn cầu đời đầu. Các cảng biển như Manila, Quảng Châu, Seville mọc lên như nấm, và nhân loại chính thức bước vào kỷ nguyên mới, toàn cầu hóa bằng máu, mồ hôi và bạc. Làn sóng thứ nhất 1850-1914, công nghiệp hóa và chủ nghĩa đế quốc. Sang thế kỷ 19, thế giới lên level với làn sóng toàn cầu hóa thứ nhất, thập niên những năm 1850 đến năm 1914. Lần này không phải bằng kiếm, mà là làn sóng toàn cầu hóa phiên bản công nghiệp chạy bằng hơi nước, súng ống và chủ nghĩa đế quốc. Nhân vật chính đó là đế quốc Anh, mấy ông mặc vest, đội mũ phớt, đi tàu hơi nước cắm cờ khắp hành tinh, mang tiếng gọi là khai hóa văn minh nhưng thực ra là hốt bạc. Anh quốc lúc này như đại gia vừa trúng việc lót. Họ có máy hơi nước, xe lửa, tàu thủy, súng ống xịn và thái độ kiểu nơi nào trên bản đồ không có cờ Anh, để tôi tới khai hóa ngay. Và thế là đế quốc Anh vương vòi bạch tuộc đến tận mọi ngóc ngách hành tinh. Mà thiệt, có câu châm biếm nổi tiếng thời đó, mặt trời không bao giờ lặn trên đế chế Anh, vì chỗ nào cũng bị nó chiếm. Từ năm 1850, Anh quốc xây mạng lưới cáp điện báo xuyên đại dương kiểu như Wi-Fi sơ khai, giúp điều khiển cả thế giới từ London. Họ biến Ấn Độ thành nông trại bông, châu Phi thành mỏ vàng. Trung Quốc thì bị ép mở cảng sau chiến tranh Nha Phiến 1842, kiểu mày không buông thì tao bắn, khiến cả thế giới phải chơi theo luật của Anh. Nhưng drama chưa dừng lại. Ở bên kia đại dương, một thằng em đang lớn bắt đầu vươn vai như Goku hấp thụ năng lượng hợp chủng quốc Hoa Kỳ với dầu mỏ, đường sắt và dây chuyền sản xuất hàng loạt. Mỹ tuyên bố, ok mấy ông Anh, để tôi vào chơi chung bàn toàn cầu này với. Từ thập niên 1850 đến năm 1914 thế giới bỗng hóa. Tích tốc thời cổ đại, tàu hơi nước rút ngắn thời gian vận chuyển, hàng hóa bay vèo vèo. Các viễn thông xuyên đại Tây Dương ra đời, alo một cái là tiền chuyển liền. Hơn 60 triệu người châu Âu di cư sang Mỹ, Canada, Úc, mang theo vốn, công nghệ và cả tham vọng. Kết quả, thế giới lần đầu có logistics toàn cầu và chuỗi cung ứng đa lục địa. Nhưng đừng tưởng đẹp như phim Disney. Làn sóng toàn cầu hóa thứ nhất chỉ là thương mại tự do, có vũ khí đi kèm. Mua thì tốt, không mua, pháo hạm chờ ngoài cảng. Các nước lớn vung vẩy tự do thương mại, nhưng đằng sau là hạm đội tàu chiến, súng ống và các hiệp ước không bình đẳng. Đỉnh cao của làn sóng này là toàn cầu hóa kiểu vũ lực mềm mại. Để giữ cho cỗ máy khổng lồ này vận hành trơn tru, các quốc gia bắt tay vào sử dụng chế độ bản vị vàng, giống như một đồng tiền chung không chính thức giúp giao dịch xuyên biên giới trở nên tin cậy. Hàng hóa từ Anh sang Ấn Độ, vốn từ Pháp sang Brazil, lúa mì từ Mỹ về châu Âu. Tất cả diễn ra trôi chảy, không cần visa, không rào cản thuế quan. London khi ấy như phòng điều khiển tài chính toàn cầu, còn thế giới thì là một thị trường chung khổng lồ. Nhưng anh em ơi, tiệc nào rồi cũng tàn. Vào năm 1914, một vị khách không mời mà đến, Thế chiến thứ nhất, đập tan giấc mơ toàn cầu hóa. Trật tự toàn cầu lúc này hả? Anh quốc là bố già, mấy nước khác là đàn em phụ việc. Anh nói gì thì làm nấy. Không theo luật, tao gửi tàu chiến đến nói chuyện. Nhưng mà, drama bắt đầu khi Đức, Pháp, Mỹ lườm nguyết nhau, ganh đua thuộc địa. Căng thẳng tích tụ và bùng. Thế là Thế chiến thứ nhất năm 1914 nổ tung, đập tan tiệc toàn cầu hóa. Anh quốc mệt lả, ngôi vương lung lay, và thế giới bước vào giai đoạn toàn cầu hóa ngắt kết nối. Tàu bị chặn, điện tín bị cắt, các nước hoảng loạn dựng hàng rào thuế quan, lườm nguyết nhau và đóng cửa biên giới. Mạng lưới toàn cầu bị xé toạc như drama chia tay của cặp đôi hot nhất trường. Tóm lại, drama của một giấc mơ mong manh. Làn sóng toàn cầu hóa thứ nhất là một giấc mơ đẹp, đầy tham vọng, nhưng cũng mỏng manh như bong bóng xà phòng. Không có người gác cổng, không có luật chơi chung, nên chỉ cần một cú sốc như chiến tranh là cả hệ thống sụp đổ trong chớp mắt. Anh quốc, dù từng là bố già thương mại, cũng mệt lả sau Thế chiến thứ nhất, ngôi vương lung lay.
Thế giới bước vào giai đoạn toàn cầu hóa ngắt kết nối khủng hoảng, chiến tranh, bảo hộ và cả khẩu chiến. Nhưng drama này chưa dừng đâu, vì mùa sau còn căng hơn. Làn sóng toàn cầu hóa thứ hai, từ thập niên 1840 đến năm 1980. Mỹ lên ngôi, drama tiền tệ nổ bùm bùm. Vô, anh em, sau màn drama toàn cầu hóa mùa 1 bị Thế chiến thứ nhất đập tan, thế giới rơi vào cảnh hỗn loạn, chiến tranh, khủng hoảng, đế quốc ăn hành te tua. Nhưng như phim Hollywood, đúng lúc tăm tối nhất, một siêu anh hùng xuất hiện hợp chủng quốc Hoa Kỳ sẵn sàng cứu thế giới, nhưng theo kiểu có lợi cho mình nhất. Sẵn sàng chưa? Cùng tôi nhảy vào mùa 2 của toàn cầu hóa, nơi đồng USD làm vua và drama thì căng hơn cả phim bom tấn. Thế giới tan tành và bài học xương máu. Sau 2 cú đấm Thế chiến 1 và 2, châu Âu tan hoang như bãi chiến trường trong game, Anh quốc mệt lả, Pháp rệu rã. Còn kinh tế toàn cầu thì nằm phòng ICU. Nhưng Mỹ hả? Ồ, Mỹ vẫn giàu sụ, nắm 2/3 lượng vàng thế giới và cơ bắp kinh tế thì căng hơn cả The Rock. Nhìn thế giới rối như canh hẹ, Mỹ nghĩ, ok, muốn buôn bán ngon lành, phải có luật chơi chung và tao sẽ là người đặt luật. Thế là năm 1944, khi Thế chiến 2 sắp hạ màn, Mỹ triệu tập 44 quốc gia tới một resort xịn sò ở Bretton Woods, New Hampshire, kiểu như họp mặt đại gia để viết lại luật chơi toàn cầu. Và tại đây, họ đẻ ra một hệ thống tiền tệ mới, thứ thay đổi cả thế giới trong 30 năm tiếp theo. Bretton Woods đồng USD lên ngôi, Mỹ làm admin toàn cầu. Hội nghị Bretton Woods không phải kiểu họp Zoom nhàm chán đâu nha. Đây là lúc Mỹ tuyên bố, tao giàu, tao khỏe, ai muốn chơi thì theo luật tao. Luật chơi mới là gì? Đồng USD trở thành trung tâm vũ trụ, mọi đồng tiền khác đều cố định tỷ giá với đô la Mỹ. Đô la Mỹ có thể đổi ra vàng với giá 35 đô la Mỹ bằng 1 ounce vàng. Mỹ cam kết giữ ổn định, còn thế giới thì xài USD để giao thương. Nói đơn giản, Mỹ biến mình thành ngân hàng trung ương của cả thế giới. Các nước cần đô la Mỹ để buôn bán, còn Mỹ thì ngồi in tiền, kiểm soát mọi giao dịch và update luật chơi bất cứ lúc nào. Để hỗ trợ hệ thống này, họ lập ra IMF, quỹ cứu trợ cho các nước kẹt tiền. Ngân hàng Thế giới, tài trợ tái thiết những nơi tan hoang sau chiến tranh. GATT, sau này là WTO, giảm thuế quan, mở đường cho thương mại tự do. Kết quả, đồng USD trở thành trái tim của tài chính toàn cầu, còn Mỹ thì lên ngôi siêu cường kinh tế. Tây Âu, Nhật Bản từ đống đổ nát hồi sinh thần tốc, như được bơm thuốc tăng lực made in USA. Giao thương bùng nổ, hàng hóa trôi chảy và thế giới như được reset để chơi lại từ đầu. Thời đại tăng trưởng vàng, Mỹ làm công xưởng và drama lòng tin. Từ năm 1945 đến năm 1973, thế giới bước vào giai đoạn gọi là thời đại tăng trưởng vàng. Nghe đã thấy sang rồi đấy anh em. Kinh tế tăng trưởng như tên lửa, thương mại bùng nổ, thu nhập tăng vọt, người nghèo cũng được kéo lên trung lưu. Châu Âu tái thiết thành công, nhà cao cửa rộng. Nhật Bản từ đống tro tàn hóa siêu cường công nghệ. Hàn Quốc, Đài Loan bắt đầu cất cánh, chuẩn bị làm hổ châu Á. Mỹ lúc này như ông chủ tiệm tạp hóa toàn cầu, xuất khẩu xe Ford, Coca-Cola khắp nơi. Và nhờ hiệp định GATT năm 1947 mở toang cửa thương mại. Hệ thống Bretton Woods chạy mượt như iPhone mới, với Mỹ đóng vai mẹ đỡ đầu. Chi tiền tái thiết qua kế hoạch Marshall. Mở cửa thị trường cho đồng minh. Dùng quân đội giữ hòa bình và flex cơ bắp qua NATO. Đổi lại hả? Các đồng minh phải chơi đẹp, không quốc hữu hóa lung tung, không chống Mỹ và xài đô la Mỹ cho mọi giao dịch. Nhưng anh em biết rồi đó, game nào mà không có lỗi. Lỗ hổng hệ thống, Mỹ in tiền vô tội vạ. Ban đầu, hệ thống Bretton Woods ổn định thật, nhưng Mỹ thấy ngon quá, bắt đầu in thêm đô để tài trợ chiến tranh, mở phúc lợi xã hội, thậm chí bay lên mặt trăng. Cho đến khi Mỹ in ra USD nhiều hơn lượng vàng dự trữ.
Thế giới bắt đầu nghi ngờ. Các nước nhìn đống USD trong tay, bắt đầu lẩm bẩm. Ủa, tôi cầm đô la đầy túi, nhưng có chắc là đổi được vàng thật không ta? Cú quay xe năm 1971, Nixon đá bay bản vị vàng. Đến năm 1971, drama lên đỉnh điểm. Lạm phát phi mã, chiến tranh Việt Nam ngốn tiền như nước và kho vàng của Mỹ thì cạn dần. Các nước như Pháp, Đức bắt đầu nghi ngờ, đòi đổi USD lấy vàng thật. Mỹ hoảng, kiểu, vàng đâu mà đổi cho hết. Ngày 15 tháng 8 năm 1971, Tổng thống Richard Nixon lên TV, tuyên bố một câu làm cả thế giới sốc. Chúng tôi tạm thời ngưng quy đổi USD sang vàng. Tạm thời mà tới giờ vẫn chưa quay lại luôn nha, quý vị. Hả? Và thế là hệ thống Bretton Woods sụp đổ chỉ trong một đêm. USD không còn dựa vào vàng nữa, mà chỉ dựa vào lòng tin vào nước Mỹ. Thế giới chuyển sang kỷ nguyên tiền giấy thả nổi, nơi tỷ giá tiền tệ dao động như giá Bitcoin. Trật tự toàn cầu, Mỹ làm trùm, nhưng drama chưa hết. Trong giai đoạn này, Mỹ vừa là cảnh sát toàn cầu qua NATO, vừa là ngân hàng thế giới qua IMF, vừa là ông trùm xuất khẩu với Coca-Cola và Hollywood, nhưng drama không bao giờ thiếu. Chiến tranh lạnh chia thế giới làm hai, Mỹ dẫn dắt phương Tây, đẩy mạnh thương mại tự do. Liên Xô kéo phe Đông Âu, làm toàn cầu hóa kẹt ở nửa sân. Đỉnh điểm drama là năm 1971, khi Nixon đá bay bản vị vàng, khiến đồng USD lung lay. Rồi tới năm 1973, khủng hoảng dầu mỏ đẩy giá năng lượng lên trời, lạm phát và thất nghiệp bùng nổ. Mỹ, dù mạnh, cũng bắt đầu thấm mệt do không đủ sức gánh cả thế giới nữa. Trật tự tăng trưởng tự do với thương mại mở và liên minh chặt chẽ tưởng là đỉnh cao, nhưng cũng tăng rã dần. Và từ đó, một chân lý được khắc vào sử sách. Không ai làm trùm mãi được nếu không chia sẻ lợi ích. Làn sóng toàn cầu hóa lần 3, thập niên 1980 đến nay. Avengers Endgame của thương mại, công nghệ và drama. Vô tiếp anh em, chào mừng đến với mùa 3 của toàn cầu hóa phiên bản Avengers Endgame, nơi mọi biên giới bị xóa nhòa bởi một cơn bão công nghệ, thương mại và tài chính. Đây là giai đoạn thế giới chơi lớn, nhưng drama cũng căng như dây đàn, với những cú quay xe liên tục khiến cả thiên hạ phải chóng mặt. Sẵn sàng chưa? Cùng tôi lật mở chương cuối của câu chuyện toàn cầu hóa hôm nay nhé, và màn phá đảo của một quý ông tóc vàng cam sẽ được trình chiếu ở video tiếp theo. Nên nhớ nhấn nút đăng ký kênh nếu anh em đã cố gắng theo dõi clip đến đây. Mở màn hoành tráng, Tân tự do và cơn sốt toàn cầu. Làn sóng thứ 3 khởi động từ thập niên 1980 với bộ đôi siêu anh hùng của chủ nghĩa Tân tự do, Ronald Reagan ở Mỹ và Margaret Thatcher ở Anh. Hai vị này nhấn nút Go Global với công thức thần thánh. Giảm thuế, cắt chi tiêu chính phủ. Tư nhân hóa mọi thứ, từ nhà máy tới cả bệnh viện. Mở toang cửa thị trường để các công ty tư nhân tung hoành như siêu xe trên xa lộ. Chưa hết, hai cú nổ lớn đã đẩy toàn cầu hóa lên level mắt, đó là Liên Xô sụp đổ năm 1991, chấm dứt chiến tranh lạnh, mở đường cho một sân chơi tư bản thống nhất. Trung Quốc đổi mới mở cửa dưới thời Đặng Tiểu Bình, gia nhập WTO năm 2001, biến mình thành công xưởng thế giới. Kết quả là Trung Quốc kéo hàng trăm triệu người thoát nghèo, giành kỷ lục lịch sử đấy luôn anh em. Từ iPhone, giày Nike, đến đồ chơi Tết, mở ra toàn là nhìn thấy Made in China. Cảng Thượng Hải năm 2010 vượt Rotterdam, trở thành cảng container bận rộn nhất thế giới. Mỹ thì cứ tưởng mình vẫn là admin của server toàn cầu, nhưng hóa ra Trung Quốc âm thầm hack tài khoản, lên làm moderator lúc nào không hay. Làn sóng này biến chủ nghĩa tư bản toàn cầu hóa đạt cảnh giới tối thượng. Từ Mỹ tới châu Á, từ châu Âu tới châu Phi, nơi mọi người đăng nhập chung server với luật chơi do WTO, Ngân hàng Thế giới và IMF đặt ra. Cảnh tượng lúc này sao hả? Phố quân bùng nổ, các tập đoàn đa quốc gia kiếm hàng tỷ USD bằng cách sản xuất siêu rẻ ở châu Á và bán siêu mắc ở phương Tây. Ai hưởng lợi ở đây hả? Giới tinh hoa tài chính chứ ai? Còn ai mất việc hả? Công nhân ở Detroit,
Manchester hay Lille. Còn tầng lớp trung lưu ở châu Á, Mỹ Latin tăng vọt, sống sung sướng hơn bao giờ hết. Rồi tới bộ tứ quyền lực số Google, Facebook, Amazon, Alibaba biến toàn cầu hóa từ kinh tế thành toàn cầu hóa tư duy, chúng mọc lên như nấm, không chỉ bán hàng mà còn thay đổi luôn cách anh em lướt web, hành vi, thói quen, chuyện yêu đương, cả chuyện cãi nhau online và thậm chí cả não bộ cũng toàn cầu hóa theo luôn. Thế giới kết nối chặt chẽ hơn bao giờ hết, chuỗi cung ứng vòng quanh địa cầu, hàng hóa rẻ như cho. Và ai cũng có thể order trà sữa từ app dù đang ở Timbuktu. Nhưng không phải ai cũng vui. Tưởng ngon ăn. Không đâu, anh em. Toàn cầu hóa mùa 3 có mặt tối đen như phim kinh dị. Công nhân Mỹ, châu Âu mất việc hàng loạt vì nhà máy dời sang Trung Quốc, Việt Nam. Detroit từng là thủ phủ ô tô của Mỹ giờ nhìn như thành phố ma trong phim zombie. Khoảng cách giàu nghèo giãn ra như dây thun siêu to khổng lồ. Các tỷ phú sống trong lâu đài, còn dân thường vật lộn với hàng tá hóa đơn mỗi tháng. Tập đoàn lớn chơi trò trốn thuế, thao túng chính sách. Qua mặt quốc hội, thuê luật sư nhiều hơn thuê kỹ sư, khiến chính phủ cũng phải quỳ. Và rồi đùng một cái, khủng hoảng tài chính 2008 giáng xuống như cú tát trời, phơi bày sự mong manh của hệ thống quá phụ thuộc vào ngân hàng và nợ, ngân hàng sụp đổ, người dân mất nhà, chính phủ in tiền cứu hệ thống mà không cứu được niềm tin. Thâm hụt thương mại Mỹ, Trung năm 2018 lên tới 419 tỷ USD, khiến nhiều người gào lên, toàn cầu hóa này là cái bẫy. Trật tự toàn cầu, ghế nóng ai sẽ ngồi. Toàn cầu hóa không chỉ là chuyện mua bán, nó còn phân phối lại tiền, công nghệ và quyền lực. Anh Quốc từng ngồi ghế bá chủ, Mỹ cướp được. Nhưng giờ Trung Quốc đang lăm le, còn EU, Ấn Độ chen chân. Thế giới giờ là sàn đấu đa cực, giống như cái ghế nóng trong ráp, việc ai mạnh thì ngồi, nhưng ngồi không vững là té ngay. Và rồi, khi cả thế giới đang say sưa với trò chơi toàn cầu hóa, và không ít người bắt đầu nghi ngờ, hỏi, phải chăng toàn cầu hóa đã đi quá xa? Liệu thế giới có cần một cú reset không? Thì một quý ông tóc vàng cam bước ra sân khấu, hét to. Tôi chán cái trò này nữa rồi, tôi muốn làm lại luật. Ai đó hả? Donald Trump chứ ai? Donald Trump và cú reset gây sốc năm 2025. Năm 2025, Trump trở lại với quyền lực như Thanos búng tay. Thị trường rung chuyển khi ông tuyên bố áp thuế quan toàn cầu 10% với mọi nước. Riêng Trung Quốc bị đập 125% vì tội chơi không đẹp. Nhưng đúng kiểu Trump, ngày 9 tháng 4 năm 2025, ông bất ngờ hoãn thuế 90 ngày. Khiến cả thế giới đoán già đoán non, chiêu gì đây, chiến thuật hay dấu hiệu của trật tự mới hả? Khác với Bretton Woods hay tăng trưởng tự do nơi Mỹ hợp tác với đồng minh, Trump chơi kiểu America First, nước Mỹ trên hết. Ông dùng thuế quan như gậy sắt, ép các nước mua hàng Mỹ, tăng chi quốc phòng, không thì trả giá đắt. Trong nước, Trump tái cấu trúc chính phủ qua Bộ Hiệu quả Chính phủ DOGE, cắt hàng tỷ USD chi tiêu, đưa quyền lực về tay dân Mỹ, dồn sức cho kinh tế và quốc phòng. Còn đối ngoại, ông chia thế giới ra thành 3 khối, Mỹ dẫn đầu, Trung Quốc cạnh tranh, EU tự xoay sở. Riêng gần đây, với Trung Quốc, ông đẩy căng thẳng lên đỉnh điểm, nhưng vẫn để ngỏ cửa đàm phán, kiểu đánh mạnh, nhưng chưa knock out. Nếu thành công, Trump có thể tạo ra một thế giới phân mảnh. Một khối do Mỹ dẫn đầu, một khối của Trung Quốc. EU thì cố giữ thế trung lập như Thụy Sĩ thời chiến. Nhưng rủi ro thì tỷ lệ siêu cao. Lạm phát tăng vọt. Chuỗi cung ứng rối như tơ vò. Goldman Sachs cảnh báo 45% khả năng suy thoái toàn cầu trong năm tới. Các nước nhỏ như Việt Nam có nguy cơ bị kẹt giữa lằn ranh, như kiểu chọn đội trong game mà đội nào cũng đáng sợ. Một trật tự thế giới mới giấc mơ hay cơn ác mộng. Làn sóng toàn cầu hóa thứ 3 là đỉnh cao của thương mại, công nghệ và kết nối, nhưng cũng là con dao hai lưỡi, hàng rẻ, đời tiện, nhưng việc làm mất, bất bình đẳng tăng, và quyền lực thì nghiêng về vài ông lớn.
Bretton Woods mang lại tiền tệ ổn định. Tăng trưởng tự do mở ra thời kỳ vàng thương mại. Còn Trump, ông không muốn chơi chung, ông muốn thắng solo. Trump muốn reset game, đưa sản xuất về Mỹ, giảm phụ thuộc Trung Quốc. Nhưng liệu giờ đây nước Mỹ còn đủ mạnh như năm 1944 không? Và lần này, cả thế giới không chờ Mỹ dẫn dắt nữa. Trung Quốc, Ấn Độ, EU tự mở đường đi riêng, viết code riêng. Câu hỏi lớn là, Trump có thể thay đổi luật chơi, nhưng liệu ông có kiểm soát được hậu quả không? Hay chính ông sẽ trở thành trigger cho một phiên bản toàn cầu hóa 4.0 đa cực, phân mảnh và không có ai là admin? Câu trả lời nằm ở tương lai, và tôi cá là drama còn dài lắm. Anh em nghĩ Trump sẽ thành công hay thất bại? Và Việt Nam nên làm gì trong cơn bão này? Hãy để lại ý kiến bên dưới phần bình luận nhé! Trong video tiếp theo chúng ta sẽ cùng nhau đi phân tích chính sách Trump, thuế quan, America First, rút khỏi TPP-WHO. Đây có phải là sự chấm dứt toàn cầu hóa, hay là nỗ lực để nước Mỹ lấy lại lợi thế và thay đổi luật chơi quốc tế? Hãy cùng mình phán đoán, viễn cảnh toàn cầu hóa sẽ chuyển hướng thế nào, hội nhập khu vực, đa cực, trật tự toàn cầu sẽ ra sao, Mỹ, Trung Quốc, dưới góc nhìn của Nhất Thế Giới nhé! Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ tập cuối của câu chuyện toàn cầu hóa, nơi kênh Nhất Thế Giới xoay quanh một người tên là Donald John Trump. Cảm ơn anh em, và hẹn gặp lại! Bye!